Chào các bạn. Nội soi tiêu hóa là một phương pháp tối ưu để giúp chúng ta chẩn đoán và can thiệp điều trị các bệnh lý về đường tiêu hóa. Nội soi dạ dày, nội soi đại tràng, không có một phương pháp nào khác có thể thay thế được nó. Cùng với những phát triển của khoa học và công nghệ thì ngày càng có những ứng dụng hiện đại được áp dụng vào trong nội soi, giúp tối ưu hóa trong quá trình chẩn đoán và can thiệp. Hôm nay phòng soi bọn mình sẽ giới thiệu với các bạn về một ưu việt, đó là nội soi giải tần hẹp MBI. Nó không những giúp cho chúng ta phát hiện các tổn thương tốt hơn, tránh bỏ sót các tổn thương, kể cả những tổn thương ở giai đoạn sớm như là các ung thư giai đoạn sớm, các cái polyp nhỏ. Nó còn giúp cho chúng ta định hướng được cái tổn thương đó là lành tính hay ác tính và biết được cái mức độ xâm lấn của tổn thương, để từ đó chúng ta có một cái hướng can thiệp điều trị phù hợp, là chúng ta cắt qua nội soi hay là chúng ta chuyển sang phẫu thuật. Xin mời các bạn. Thông thường, nguồn sáng đèn xenon hoặc đèn LED của máy nội soi có thể tạo ra ánh sáng trắng gần giống như ánh sáng mặt trời. Đây là tập hợp bởi nhiều ánh sáng đơn sắc với các bước sóng khác nhau, trải đều từ 380 đến 700 nanomet mà mắt thường chúng ta có thể quan sát được, với 7 màu sắc như 7 sắc cầu vồng, đó là màu đỏ, màu vàng, màu da cam, lục, lam, tràm, tím. Thể hiện với 3 màu cơ bản, đó là màu đỏ, màu xanh lá cây và màu xanh lam. Mỗi ánh sáng đơn sắc này có khả năng đâm xuyên vào mô và tổ chức khác nhau, tùy thuộc vào bước sóng của nó. Bước sóng càng dài, khả năng đâm xuyên càng cao. Ví dụ như ánh sáng tím, bước sóng 380 nanomet không có khả năng đâm xuyên, trong khi ánh sáng đỏ với bước sóng 700 nanomet có khả năng đâm xuyên sâu nhất. Khi nội soi, ánh sáng trắng sẽ bị hấp thụ một phần bởi mô và tổ chức, phần còn lại sẽ phản hồi về camera ở ống soi, giúp chúng ta quan sát được cấu trúc niêm mạc của đường tiêu hóa. Hãy nhìn ví dụ này, đây là cốc nước cà chua có màu đỏ. Khi ánh sáng trắng tự nhiên chiếu vào nó, tất cả các ánh sáng khác sẽ bị hấp thụ ngoại trừ ánh sáng màu đỏ. Ánh sáng màu đỏ này sẽ phản hồi về mắt cho chúng ta biết được màu đỏ của cốc nước cà chua. Trong nội soi giải tần hẹp MBI, sử dụng hệ thống lọc quang học giúp chỉ giữ lại ánh sáng đơn sắc ở hai bước sóng, là bước sóng 415 có màu xanh lam, và nó chỉ phản chiếu ở bề mặt niêm mạc, không thể đâm xuyên sâu hơn, nhưng nó bị hấp thụ hoàn toàn bởi hemoglobin ở trong lòng mạch máu, và nó thể hiện hình ảnh mạch máu có những màu đen. Bước sóng thứ hai đó là bước sóng 540 nanomet và màu xanh lá cây, nó có khả năng đâm xuyên sâu. Như vậy, nội soi ánh sáng trắng thì cho hình ảnh niêm mạc đường tiêu hóa với nhiều màu sắc, nhưng độ tương phản của hệ thống mạch máu không rõ ràng, trong khi hình ảnh nội soi MBI chỉ thể hiện bề mặt niêm mạc và cấu trúc mạch máu có màu đen. Chính sự tăng tương phản này sẽ giúp cho chúng ta dễ dàng phát hiện và đánh giá các tổn thương tăng sinh mạch máu. Nó rất có ý nghĩa để phát hiện và đánh giá các tổn thương u tân sinh mạch máu. Chào các bạn, bọn mình sẽ hướng dẫn các bạn cách kích hoạt chức năng nội soi giải tần hẹp MBI ở trên dàn máy này. Bọn mình đã sử dụng dàn Olympus CV170. Các bạn nhìn thấy nút, đây là cái nút MBI. Có biểu tượng là 3 tia sáng đến sau với có một cái kính lọc chỉ ra một tia sáng duy nhất. Đây là người ta gọi là ánh sáng đơn sắc. Đây bình thường đây là ánh sáng trắng, đây là đèn. Bình thường chúng ta sẽ dùng bật này để chúng ta quan sát niêm mạc ở dạ dày hay đại tràng. Và khi mà có một tổn thương mà chúng ta muốn quan sát nó cấu trúc mạch máu và đánh giá cái mức độ xâm lấn, thì chúng ta sẽ chọn chế độ MBI. Chúng ta có thể bấm trực tiếp bằng nút này. Đấy, khi chúng ta bấm dưới là cái đèn này nó sẽ báo là đang ở chế độ MBI. Chúng ta nhìn trên này màu sắc nó đã thay đổi. Và khi muốn thoát khỏi cái chế độ này thì chúng ta bấm lại một lần nữa. Đây là đang ở chế độ ánh sáng trắng thông thường. Chúng ta sẽ chọn chế độ MBI. Đấy, ánh sáng màu nó xanh hơn. Cách này thủ công và không hay, không sử dụng, bọn mình không sử dụng bao giờ cả. Cách thứ hai đó là cái chức năng của cái nút MBI này, chính là cái nút này đã được gán ở trên thân máy. Đây, các bạn có thể quan sát số 1, nút chức năng số 1 là chúng ta gán cái dừng hình. Nút số 2 đó là cái gán cái chức năng MBI. Thì khi chúng ta ấn vào cái nút chức năng số 2 là chúng ta đã
kích hoạt cái chức năng nội soi MB2. Ngược lại, chúng ta bấm một lần nữa là chúng ta sẽ tắt cái chức năng đó. Đây là rất thuận lợi cho chúng ta khi chúng ta đang thực hiện cuộc nội soi. Mình bấm một cái là sẽ tắt. Đây bình thường đây ánh sáng trắng. Khi đang soi mà có tổn thương, chúng ta muốn kiểm tra bằng chế độ ánh sáng giải tần hẹp MBI này thì chúng ta bấm vào nút phím số 2 này. Là nó đã sẽ đổi chuyển sang chế độ nội soi giải tần hẹp. Ưu việt đầu tiên phải kể đến đó là nội soi giải tần hẹp sẽ làm tăng khả năng phát hiện các tổn thương. Chúng ta biết rằng là sử dụng cái giải tần hẹp, nội soi MBI sẽ làm tăng cái mức độ tương phản giữa cái vùng niêm mạc lành và vùng niêm mạc tổn thương. Đặc biệt là những cái tổn thương có tăng tưới máu như các tổn thương viêm, các tổn thương polyp hay các tổn thương các khối u tân sinh. Cái vai trò này đặc biệt quan trọng với những cái tổn thương nó nhỏ và những cái tổn thương dẹt hoặc những tổn thương nằm ở lớp niêm mạc. Chúng ta biết rằng bệnh lý polyp ở đại trực tràng là một tổn thương rất thường gặp. Nó có thể chiếm tới 50% các trường hợp ở nội soi đại tràng. Và nội soi giải tần hẹp có thể giúp chúng ta định hướng được cái tổn thương này là khối u tân sinh hay không tân sinh. Bởi vì thái độ xử trí hai khối u này hoàn toàn khác nhau. Với những polyp mà không tân sinh như là các cái polyp tăng sản, chúng ta có thể không cần phải can thiệp, không cần phải cắt bỏ. Ngược lại với những cái polyp tân sinh như là các cái polyp tuyến thì bắt buộc chúng ta phải cắt bỏ qua nội soi, chúng ta phải can thiệp. Và giá trị ưu việt nữa của nội soi giải tần hẹp, nó giúp cho chúng ta dự đoán được mô bệnh học của polyp, nó giúp chúng ta dự đoán được cái mức độ ác tính của polyp, nó giúp chúng ta dự đoán được cái mức độ xâm lấn nếu cái tổn thương nó ác tính. Từ đó mà định hướng cho chúng ta có một thái độ xử trí phù hợp. Ví dụ chúng ta có thể cắt bỏ qua nội soi, chúng ta có thể phẫu thuật mổ mở, hay là chúng ta cần phải làm thêm các cái thăm dò khác như là siêu âm nội soi. Mình biết là sẽ có nhiều bạn có ý tưởng giống như mình ban đầu, đó là tất cả các polyp ở đại trực tràng khi cắt bỏ đều phải làm giải phẫu bệnh, đó là nguyên tắc. Vậy thì chúng ta cần tới cái nội soi MBI, nội soi giải tần hẹp này để làm gì? Không phải như vậy. Khi các bạn gặp những tình huống thực tế trên lâm sàng, có những bệnh nhân rất là nhiều polyp, những trường hợp đa polyp có tính chất gia đình hay là những trường hợp mà hội chứng Persiger, tất cả các polyp này chúng ta không thể nào làm được giải phẫu bệnh tất cả các polyp này, bởi vì nó sẽ rất tốn kém cho người bệnh và chúng ta cũng không thể nào cắt xòe các cái polyp này. Thế thì nếu chúng ta có cái công cụ nội soi giải tần hẹp này thì rõ ràng chúng ta dự đoán được cái polyp nào nó có nguy cơ ác tính cao, cái polyp nào cần phải cắt bỏ, thì rõ ràng là nó giúp ích cho chúng ta rất là nhiều. Không, chắc chắn là không. Nội soi thường quy sử dụng ánh sáng trắng là phương pháp quan sát trực tiếp niêm mạc đường tiêu hóa, giúp cho chúng ta phát hiện các tổn thương và can thiệp các tổn thương. Đây là phương pháp tối ưu mà không một phương pháp nào khác thay thế được nó. Nội soi giải tần hẹp chỉ là một giúp ích và nó tăng cường vai trò cho nội soi thường quy, chứ bản thân nó một mình không thể đứng riêng lẻ được. Nhiều nghiên cứu cho thấy là việc sử dụng nội soi giải tần hẹp kết hợp với nội soi phóng đại sẽ giúp tăng phát hiện các cái tổn thương tốt hơn hẳn so với nội soi thường quy. Tuy nhiên, khi đứng một mình thì nội soi giải tần hẹp không làm tăng tỷ lệ phát hiện các tổn thương. Và đặc biệt là trong nội soi tiêu hóa thì vai trò của người bác sĩ nội soi đóng vai trò rất quan trọng. Người bác sĩ cẩn thận, tỉ mỉ, chậm rãi, đánh giá từng khe từng kẽ niêm mạc, đánh giá cẩn thận hình thái của niêm mạc, đánh giá cấu trúc bề mặt niêm mạc và đánh giá màu sắc của niêm mạc đã có thể giúp ích cho chẩn đoán phần lớn các tổn thương của đường tiêu hóa. Ở phần cuối này, bọn mình rất muốn giới thiệu với các bạn bảng phân loại Ginet, ứng dụng nội soi giải tần hẹp kết hợp với nội soi phóng đại để đánh giá các tổn thương. Bảng phân loại này dựa vào kiểu hình mạch máu và kiểu hình của bề mặt niêm mạc để từ đó dự đoán được kiểu mô bệnh học. Với type 1 thì kiểu mạch máu chúng ta không quan sát thấy, nếu thấy thì nó giống như niêm mạc bình thường xung quanh. Bề mặt niêm mạc thì có những cái chấm sáng tối đều đặn và nó tương đồng với niêm mạc bình thường. Kiểu mô bệnh học có thể gặp đó là polyp tăng sản hoặc là polyp răng cưa không cuống. Đây là tổn thương lành tính và có thể chúng ta không phải can thiệp điều trị. Với Ginet type 2A, kiểu hình mạch máu kích thước bình thường và phân bố đồng đều và dạng lưới hoặc dạng xoắn ốc. Bề mặt niêm mạc đều đặn, có thể dạng nhú, dạng ống hoặc dạng phân nhánh. Và kiểu mô bệnh học phù hợp đó là tổn thương loạn sản độ thấp ở trong niêm mạc.
Đây là tổn thương cần phải cắt bỏ qua nội soi. Trên hình các bạn đang thấy đây là một polyp có kiểu hình mạch máu phân bố đều đặn dạng lưới bao quanh các niêm mạc hình ống màu trắng. Và đây là một tổn thương rất điển hình của Zinnet type 2A. Đây là một polyp dẹt không cuống, kích thước khoảng 5mm, kiểu hình mạch máu đều đặn dạng lưới bao quanh các cấu trúc niêm mạc dạng nhú đều đặn. Ở giữa polyp có vùng dẹt xuống và ít mạch máu. Đây là dấu hiệu thung lũng rất là điển hình và là một tổn thương Zinnet type 2A. Với Zinnet type 2B, kiểu hình mạch máu thường đa dạng và phân bố không đều đặn, trong khi kiểu hình bề mặt niêm mạc cũng không đều. Đây là một tổn thương loạn sản độ cao ở trong niêm mạc hoặc là ung thư xâm lấn nông xuống lớp dưới niêm mạc. Cần phải làm thêm các thăm dò khác như là siêu âm nội soi hoặc là siêu âm phóng đại kết hợp với nhuộm màu thật. Đây là một polyp mà các bạn nhìn thấy bề mặt có những cái vùng rìa nó gồ cao lên thì khá là đều đặn. Thế nhưng ở vùng giữa thì nó dẹt và rất là đa hình thái về mạch máu cũng như là kiểu hình niêm mạc không đều. Đây là một tổn thương Zinnet type 2B. Với Zinnet type 3, kiểu hình mạch máu thường có những vùng vô mạch xen kẽ với các vùng nhiều mạch máu bị gián đoạn. Kiểu hình bề mặt thường vô định hình. Và đây là một loại ung thư xâm lấn sâu ở dưới niêm mạc, cần phải điều trị bằng phẫu thuật loại bỏ. Trên hình các bạn thấy đây là một polyp ở vùng trực tràng rất là to, kích thước khoảng 4cm. Và vùng bề mặt khối u có một vùng lõm xuống rất là lớn, có những vùng vô mạch và xen kẽ những cái vùng rất là giàu mạch máu bị gián đoạn. Và kiểu hình bề mặt thì vô định. Đây là một tổn thương rất là điển hình của Zinnet type 3. Vâng, sẽ có nhiều bạn thắc mắc rằng tại sao ở điều kiện nước ta nội soi giải tần hẹp cũng như là nội soi phóng đại chưa đã phổ quát, mình lại đi giới thiệu cái bảng phân loại Zinnet của Nhật Bản này. Thực tế thì mình tin rằng trong tương lai gần, với cái đà phát triển của khoa học công nghệ như hiện tại thì cái nội soi phóng đại cũng như là nội soi nhuộm màu ảo hay là nội soi giải tần hẹp này nó sẽ phổ quát và nó sẽ phổ biến. Và một lý do nữa mình nghĩ rằng nước Nhật nó luôn đi trước thời đại, luôn đi trước về lĩnh vực nội soi, từ các hãng lớn và được các máy nội soi như là Olympus, như là cái Pentax hay là như là Fujinon. Chính vì vậy mà mình hy vọng rằng trong tương lai gần mình cũng sẽ được sở hữu một dàn máy có nội soi phóng đại và có nội soi giải tần hẹp. Cảm ơn các bạn.